Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với reshow của Bạn Hóng. Và ngày nay chúng ta tiếp tục với uống và trải nghiệm. Ngày nay thì mình có một số các cái mã nước đây, ví dụ như mình có một cái chai number one cola này, một chai Warriors nho, một chai cái gì của Thái Lan ấy. Đây, mình có một cái chai vàng vàng này. Hôm nay mình sẽ làm một cái video review và trải nghiệm thử cái lon này nhá. Là cái do yield gì đấy. Rồi, mình đang cầm trên tay cái lon đấy rồi. Nó tàn tiếng nước gì không ạ? Tiếng cái chai này là cái sản phẩm của Singapore. Một lon mình đọc là Yeo hay là gì GOS nhỉ? Hoặc cứ đọc GOS. Hôm nay chúng ta sẽ uống thử chai Yeo S phẩy, giống kiểu ngày xưa mình nhớ là có cái thời kỳ mà có các bạn S phẩy, thời kỳ của các bạn Sky. Rồi, sẽ là cái sản phẩm này là cái chai gì? Noet Breakfast Tip cái gì không ạ? Cherry Setum Tea, chắc là một loại trà. Freshly brewed gì UC Hanburu Flower. Đại khái là một loại trà nó sử dụng cái là Hanburu rồi anh em ạ. Cái lon này thì có khối lượng là 300ml. Rồi. Một sự natural choice là cái sự lựa chọn thiên nhiên ấy. Your brain your. Cái này thì nó sẽ mang đến một cái sự tươi mát từ châu Á, cái gì của Thế Á ấy. Với nói chung mình chẳng gì được là tiếng Anh rồi nhỉ. Cái này của một cái nước uống của Singapore, Sonoko Way gì ấy. Cái này thì không rất là tươi này, không có chất phụ gia, không phẩm màu và không có các cái chất nguy hiểm. Đó. Và đặc biệt là cái chai này chỉ được giảm đến 25% lượng đường. Đó. So với các cái nước uống khác của châu Á, có cả tiếng Trung Quốc. Tại Singapore là một nước họ sử dụng hai ngôn ngữ là tiếng Trung Quốc và cả tiếng Anh. Pretty. Ở phía trên này anh em này, cái lon này thì giống lon của Coca thôi. Mặt dưới chúng ta sẽ có là series number, cái số lô của nó này, và hạn sử dụng đến 16 tháng 5 năm 2021. Lon này thì là 19 cơ. Ủa, có cả giờ này. Thành phần đây, nó có cái tên mật khẩu anh em này. Đây, đó là trà hoa cúc. Ủa dồi, trà hoa cúc. Trà hoa cúc thì rất tốt cho những người tiểu đường nhá. Trà hoa cúc Simatum Tibalit. Thành phần có nước, chiết xuất hoa cúc, đường mía, sorbitol và fructose. Đó. Uống trực tiếp và nó ngon khi uống lạnh và lắc đều. Sản xuất tại Singapore Senoko. Nhập khẩu thì là công ty phân phối Liên Minh. Rồi, cái nước này nước ngoại anh em ạ. Lon này mình mua lâu rồi không nhớ, nhưng mà chắc nó phải tầm 20.000 một lon này đấy. Phải tầm đấy. Thành phần của nó sẽ có gì nào? Gồm có energy là cái chất năng lượng này, protein, total. Cái này vẫn có đường nha anh em. Xem là đường chỉ có là 18g. Chắc là cũng hơi ngọt. Rồi. Hết rồi. Cái lon này đại khái là trà hoa cúc. Đó. Trà hoa cúc thì mình biết là nhiều người tiểu đường là có thể rất hay phải uống cái trà hoa cúc, nhưng mà cái trà hoa cúc đây là trà cúc gói, còn đây là cái trà hoa cúc lon. Mình chưa uống bao giờ. Rồi, bóc ra mở hộp và uống thử xem cái lon này nó sẽ như thế nào. Lon này thì bằng cái size của Coca nhé. Coca là 300ml, lon này thì nó nhỏ hơn một chút, 330. Rồi, giờ kiếm cái cốc uống thử. Rồi, mình sẽ uống cái cốc này. Trước hết là vệ sinh qua cái chút. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử xem là cái màu sắc và hương vị của cái lon Yo Chi Santeum này của Singapore xem là như thế nào nhá. Nó có ga anh ạ. Không nhìn gì luôn anh ạ. Nó có cái mùi thơm, mùi như kiểu mùi vị thuốc bắc anh ạ. Thơm lắm. Mùi giống vị thuốc bắc. Giờ mình xem màu sắc của nó như thế nào nhé. Ồ, cái màu thì giống kiểu cái trà đá của Việt Nam anh em ạ. Trông nó cũng bình thường thôi. Màu thì chắc là mình sẽ uống nửa cốc thường và nửa cốc uống với đá. Okay. Một cái lon này 300lít thì chúng ta sẽ uống bằng 2 chai La Vie nhá. Mỗi chai La Vie là một chai 150ml. Đó. Đây, em thấy này,
Màu này nó trong giống kiểu bia, màu thì giống ammoniac, mùi thơm lắm. Không phải là thơm mà nó mùi như mùi cỏ khô ấy nhỉ, mùi cỏ khô. Thật sự thì mình cũng không nhớ cái mùi hoa cúc đó nha, mình chỉ biết là hoa cúc là cái loại hoa vàng vàng người ta hay dùng để cúng đó. Rồi có cả bọt nha anh em, nhìn như bia này. Đây mình sẽ lấy một cái thìa này cho anh em xem màu sắc của nó này, cận cảnh cái màu sắc của cái lon này, như bia không ạ? Để uống thử xem nào, thử một thìa xem nào, mời các ông nhá. Nó có mùi lạ lắm anh em, mình rất là khó có thể tả cho anh em cái mùi này như nào. Nó không phải là mùi như là cái mùi trà đá, nó không phải mùi bia, mà nó có cái mùi cái vị chan chát như kiểu mùi lá ấy. Nó như kiểu vị lá ấy. Ngoài ra thì nó có một cái vị ngọt. Ngọt này thì ngọt khá là dịu. Ở đây mình thấy ghi là có công thức là giảm đến 25% so với các cái nước khác. Để giảm 25% này. Uống nó khá là nhạt, nhưng mà là rất là dễ uống. Khi mà uống vào thì mình có cảm nhận được một cái chút cái vị chát chát của nó như trà mạn ấy, nhưng mà không phải là cái vị chát chát kiểu như là cái trà xanh đâu. Mà đây mình thấy nó dịu hơn, nó nhạt hơn, và nó có cái mùi thơm, mùi lá. Dễ uống á, không ngọt đâu, nó có hơi vị ngọt mát mát thôi. Cái này uống ngon lắm. Cái màu sắc của nó thì rất là đẹp, thì như là uống bia. Cái đoàn làm phim mà cần quay các cái cảnh mà uống bia mà không để diễn viên say, mình có thể sử dụng cái lon này. Rồi cái cảnh kia ăn nhậu. Tại vì sao? Tại vì cái này nó có cái bọt này này. Cái bọt này nó nổi lên như kiểu váng bia hết không ạ? Đó. Tại vì sao tôi bảo là quay phim mà dùng cái này được. Uống khá là sướng, thơm lắm. Nước này uống thơm. Mình thấy bảo là cái trà hoa cúc thì là rất tốt cho người tiểu đường. Nhà mình ai có người thân mà bị tiểu đường thì mình có thể sử dụng cái sản phẩm trà hoa cúc, hoặc là mình có thể sử dụng cái nước nho này nhá. Cái này mà dù mình thấy nó trong cái thành phần của nó có đường đấy, có đến là 18g đường trong 300ml này, nhưng mà uống nó rất là dịu. Cái này uống rất là thanh mát luôn. Cái này rất tốt với những người ấy. Ở Việt Nam thì thực sự là chưa có cái sản phẩm lon trà hoa cúc ở đâu. Đây là cái sản phẩm của nước ngoài nha anh em. Sản phẩm của một công ty Hanoko gì ở bên Singapore ấy. Cái này thì nếu mà mua thì anh em có thể mua được các chuỗi siêu thị của Bixi, Vinmart hoặc là Vivimax nhá. Cái này thì nó cũng không phải là quá khó để tìm kiếm đâu. Rồi. Màu sắc rất là đẹp, uống rất là thích. Còn cái công dụng của cái trà này thực sự thì mình không có tài liệu để có thể tham khảo được. Nhưng mà đại khái thì uống nó cũng kiểu như là nó sẽ có tác dụng như là thanh nhiệt, sảng khoái cơ thể. Đó. Là nước giải khát, rất tốt với những người cao huyết áp. Từ cái trà nó có cái vị chát này, nó có vị giống trà xanh ấy, sẽ rất tốt cho những người cao huyết áp. Cái trà này như mình không biết là có chuyện mất ngủ hay không anh em ạ. Một lon này khá là nhiều, nó khá là nhạt. Mình sợ cái này mà uống với đá thì nó sẽ rất là nhạt luôn. Cứ thử uống với đá xem thế nào nhé. Tôi đi kiếm ít đá đã. Trời ơi, kiếm được ít đá. Chúng ta sẽ uống cái trà Youth này với đá nhá. Đây, tôi kiếm được ít đá bào này. Tôi sợ uống cái này với cái này nó sẽ nhạt anh em. Trong này còn sao nhỉ? Rồi. Bây giờ thì ngoài nó giống vị bia, bây giờ nó cũng thể làm nước trà đá được anh em ạ. Đấy, đồ quay góc quay gần cho anh em mình dễ nhìn hơn về cái sản phẩm này. Yo Shintamerum Tea. Cái logo này giống kiểu Vinataba vãi trưởng không ạ? Tôi nhìn thấy giống logo của thuốc lá Việt Nam tàn bạo. Rồi.
một cái non nước đến từ đất nước Singapore. Mình đã uống thử rất nhiều nước của Thái Lan, của Mỹ, của Việt Nam, Hàn Quốc, Nhật Bản. Hôm nay thì đầu tiên là một cái nước uống của Singapore này. Màu đẹp không? Nhìn rất là đẹp luôn rồi. Bây giờ mình đang đợi cho đá nó tan. Chúng ta cùng thưởng thức xem là cái ron này nó sẽ như nào. Rồi. Tôi có cảm giác là uống với đá thì nó lại ngọt hơn cơ ạ. Nó mát hơn. Uống với đá nó mát hơn, dễ uống hơn. Cái này uống đá ngon hơn nhiều. Lúc ấy uống thường uống nó nhạt lắm. Uống với đá ngon hơn nha các bạn. Và mình có cảm giác như là cái trà này nó đỡ chát hơn và nó ngọt hơn. Ngon lắm. Nó nhạt nhạt, nó còn ngọt. Bạn nào không uống được trà đá thì cái này mình nghĩ là cái sự lựa chọn tốt hơn. Nó ngọt hơn mà, dễ uống hơn. Còn bạn nào mà cần một cái sản phẩm mà phù hợp với những người cao huyết áp, tiểu đường thì mình nghĩ rằng đây là cái sản phẩm có thể sử dụng được. Trà hoa cúc mà ngon lắm. Cái này nó vẫn là không phải là cái thực phẩm mà chức năng chữa bệnh đâu, nó chỉ là nước giải khát thôi. Nó giống như một số loại trà ở Việt Nam ấy. Nhưng Việt Nam lại không có cái trà hoa cúc à. Ngon đó, dễ uống lắm. Nó không như vị nít tông đâu. Uống nó có vị trà, có mùi lá lá, nó lại còn ngọt và nhạt. Màu thì đẹp. Ngon. Cái này uống dễ uống lắm. Nói chung là mình khá thích cái sản phẩm này anh em ạ. Nó rất là dịu. Mà cái thành phần của nó thì không có các cái chất kích thích như là cà phê in hay là coca hay là soda gì cả. Cái này hoàn toàn là thành phần chỉ có nước chiết xuất từ hoa cúc, đường mía thôi. Và cái sorbitol này mình cũng không biết là gì. Và có cái là fructose. Trời ơi, toàn cái vị lạ. Có lẽ là cái họ chiết xuất từ cái tinh dầu cái hoa này, họ điều chế thành nước uống này anh em ạ. Tốt lắm. Nó giống như kiểu lá trà đây. Ngọt. Đang khát nước uống cốc này tỉnh hết cả rồi. Sao mình sẽ uống hồi này xong chúng ta kết thúc video nhá. Rồi như vậy ngày hôm nay thì chúng ta vừa trải nghiệm cái sản phẩm non nước là trà hoa cúc Yo, một cái sản phẩm đến từ đất nước Singapore. Theo cảm nhận của mình, đây là một cái trà hết sức là dễ uống và rất là phù hợp với những người huyết áp, tiểu đường. Đây là một cái sản phẩm mình uống có thể giải khát được và cũng là một cái sản phẩm phù hợp với những người bệnh. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ quay trở lại Ring Show với những video khác.